Một con hải mã nặng tới 2 tấn nằm chết trên bãi biển. Đối với người Inuit, đây thực sự là món quà hào phóng từ thiên nhiên. Như chúng ta đều biết, người Inuit không chỉ ăn thịt hải cẩu, mà thịt hải mã cũng là nguồn thực phẩm chính. Hơn nữa khối lượng thịt của hải mã còn lớn hơn rất nhiều, chỉ cần một con là đủ dùng trong thời gian dài. Ngà hải mã còn có thể chế tác thành đồ thủ công. Loài sinh vật này có kích thước khổng lồ và số lượng cũng vô cùng đông đảo nên không cần lo chúng sẽ bị tuyệt chủng. Thậm chí hải mã còn sinh sôi quá mức ở vùng Bắc Cực. Dù vậy, người ngoài tuyệt đối không được tự ý săn bắt tại đây, nếu không sẽ bị pháp luật trừng phạt nghiêm khắc. Chỉ có người Inuit mới được phép hợp pháp săn bắt loài vật này và số lượng cũng bị kiểm soát rất chặt chẽ. Tại Bắc Cực có một hòn đảo nhỏ, được gọi là đảo Hải Mã. Đúng như tên gọi, nơi đây là chốn cư ngụ của vô số hải mã. Để tìm kiếm thức ăn, một nhóm người Inuit đã đặt chân lên hòn đảo này. Họ mang theo súng săn và lao móc, tiến lên những mỏm đá. Lúc này cả đàn hải mã vẫn đang ngủ say sưa, hoàn toàn không hay biết nguy hiểm đang lặng lẽ ập đến. Để tránh đánh động con mồi, họ rón rén tiếp cận từ phía sau đàn hải mã. Trên những tảng đá ven biển, hàng chục con hải mã nằm san sát, chúng chen chúc nhau phơi nắng. Trong khi đó, thợ săn đã chọn được vị trí thích hợp và bắt đầu ngắm bắn, sẵn sàng bóp cò bất cứ lúc nào. Tiếng súng vang lên dữ dội khiến cả đàn hải mã choàng tỉnh. Chúng hoảng loạn đứng dậy, ùn ùn lao xuống biển. Làn da dày và thân thể đồ sộ khiến hải mã không chết ngay lập tức. Thợ săn buộc phải bắn thêm một phát nữa. Lần này con hải mã hoàn toàn bất động, nhưng như vậy vẫn chưa đủ, chưa thể coi là đã chiếm được con mồi, bởi những con khác sẽ tìm cách đẩy nó xuống biển. Thợ săn buộc phải đâm một chiếc lao móc vào thân hải mã. Phía sau chiếc lao được buộc một phao nổi. Như vậy dù bị đồng loại đẩy xuống nước, chiếc phao vẫn ngăn không cho nó chìm xuống đáy biển. Con hải mã này ước chừng nặng hơn 1 tấn. Và chính những con mồi như vậy đã giúp người Inuit tồn tại nơi Bắc. Đó không chỉ là truyền thống, mà còn là cách người Inuit tồn tại qua bao do trọng lượng của hải mã quá khổng lồ. Thợ săn buộc phải xẻ thịt ngay tại chỗ mới có thể mang đi. Dù sinh sống giữa Bắc Cực băng giá, nhưng khẩu phần ăn của người Inuit không hề đơn điệu. Ngoài hải mã và hải cẩu, họ còn săn cả những con cá voi nặng hàng chục tấn, bắt đầu từ khoảng tháng 10 hàng năm. Những đàn cá voi khổng lồ bước vào hành trình di cư dài ngày. Trên đường đi, chúng buộc phải băng qua một eo biển nông. Và đây chính là cơ hội hiếm có để người Inuit ra tay săn bắt. Một nhóm thợ săn đứng trên sườn núi, dùng ống nhòm quan sát, chỉ cần phát hiện dấu hiệu của cá voi, họ lập tức chèo thuyền nhỏ lao ra biển. Trong tay cầm chặt những cây lao móc, nhanh chóng áp sát con mồi. Cá voi có kích thước đồ sộ nhưng lại di chuyển chậm chạp. Người Inuit lập tức vây quanh và liên tục phóng lao. Nhiều chiếc thuyền nhỏ phối hợp, tạo thành vòng vây khép kín. Những chiếc lao có ngạnh sẽ ghim chặt sâu vào lớp da dày của cá voi. Mỗi cây lao đều được buộc theo vài chiếc phao nổi, vừa ngăn không cho cá voi chìm xuống, vừa giúp thợ săn không mất dấu mục tiêu. Con cá voi quẫy đạp dữ dội dưới làn nước lạnh. Để nhanh chóng kết liễu và đưa nó vào bờ, người Inuit buộc phải dùng tới súng săn. Sau nhiều phát bắn liên tiếp, con cá voi vẫn chưa chịu gục ngã, bất đắc dĩ họ phải tung ra át chủ bài cuối cùng. Một loại lao đặc biệt được thiết kế riêng để săn cá voi, bên trong có thể nạp thuốc nổ để bắn mũi lao. Khi lao chạm vào thân cá voi, thuốc nổ lập tức kích hoạt và phát nổ bên trong. Với loại vũ khí này, kể cả cá voi khổng lồ nhất cũng không thể săn coi như đã ngã ngũ. Chẳng bao lâu sau, xác cá voi nổi lềnh bềnh trên mặt nước. Mỡ cá voi là món ăn quý giá bậc nhất đối với người Inuit. Các thợ săn không giấu nổi sự háo hức, cắt ngay một miếng và ăn sống tại chỗ. Đây là nguồn protein và năng lượng cực kỳ dồi dào, đồng thời cũng là nét văn hóa ẩm thực rất riêng của người Inuit. Sau khi đã ăn no, họ buộc các con thuyền lại với nhau, cùng nhau kéo con cá voi nặng hàng chục tấn về bờ. Việc phân giải một con cá voi thực sự là đại công trình. Công việc này đòi hỏi cả ngôi làng phải cùng nhau hợp sức. Mỗi con cá voi sẽ được chia đều thành nhiều phần nhỏ, để đảm bảo mọi gia đình người Inuit đều có phần thịt cá voi mang về. Bởi dân cư thưa thớt, môi trường lại vô cùng khắc nghiệt, người Inuit chỉ có thể dựa vào nhau mới tồn tại được nơi đây. Đây cũng chính là một trong những bí quyết giúp họ sinh tồn ở vùng Bắc Cực. Đây là một con hải mã nặng tới 2 tấn. Với thợ săn vùng Bắc Cực, đó là một món ăn vô cùng quý giá. Người dân sinh sống nơi đây thường xuyên lấy hải mã làm thực phẩm. Thịt hải mã không chỉ dùng làm lương thực, mà ngà hải mã còn được chế tác thành nhiều sản phẩm thủ công. Hơn nữa, loài động vật này ở Bắc Cực sinh sôi rất mạnh. Trên bãi biển không hiếm khi bắt gặp hải mã chết tự nhiên. Dù số lượng của chúng khá lớn, nhưng để tránh tình trạng săn bắt quá mức, chính quyền địa phương đã đặt ra quy định nghiêm ngặt. Mỗi thợ săn trong một năm
không được săn quá 3 con hải mã. Ở khu vực Bắc Cực, có một hòn đảo nhỏ được gọi là đảo Hải Mã. Những mỏm đá nơi đây là chỗ cư trú của hàng loạt hải mã, mỗi khi cần lương thực. Các thợ săn lại tìm tới hòn đảo này, giờ đây họ đã sở hữu nhiều công cụ săn bắn hiện đại, khiến hiệu quả săn bắt ngày càng cao. Thợ săn lặng lẽ nằm rạp trên mỏm đá, khóa chặt mục tiêu. Hải mã dường như đã cảm nhận được nguy hiểm, nhưng vẫn chưa kịp bỏ chạy. Ngay sau đó, thợ săn bóp cò. Tiếng nổ lớn vang lên, con hải mã gục xuống tại chỗ, những con còn lại hoảng loạn lao xuống biển. Thợ săn tiến lại kiểm tra chiến lợi phẩm. Chỉ khi chắc chắn hải mã đã hoàn toàn tắt thở, anh mới dám từ từ tiến lại gần. Con hải mã này nặng gần 2.000 cân, đủ cho một gia đình bình thường dùng trong vài tháng. Do kích thước quá đồ sộ, thợ săn không thể kéo nó lên thuyền, đành phải xẻ nhỏ rồi chuyển từng phần lên thuyền mang đi. Không chỉ hải mã, hải cẩu cũng nằm trong danh sách săn bắt của họ. Tuy nhiên hải cẩu cực kỳ nhanh nhẹn, so với hải mã thì khó săn hơn rất nhiều. Nhưng điều đó vẫn chưa đủ để làm khó họ. Với những thợ săn Bắc Cực dày dạn kinh nghiệm, dù hải cẩu thường xuyên ẩn mình dưới nước, nhưng chúng vẫn là động vật có vú và phải thở bằng phổi. Cứ sau một khoảng thời gian nhất định lại buộc phải ngoi lên mặt nước. Và đó chính là khoảnh khắc vàng để thợ săn ra tay. Khi xác định được vị trí của hải cẩu, thợ săn lập tức nằm rạp xuống, nâng súng lên ngắm bắn. Sau khi trúng đạn, hải cẩu sẽ từ từ chìm xuống. Thợ săn buộc phải tranh thủ từng giây, kéo nó lên thuyền trước khi mất dấu. Dù đã nhanh chóng tiếp cận con mồi, nhưng trên mặt nước không còn thấy bóng dáng hải cẩu, chỉ còn lại vệt máu loang đỏ trên mặt biển. Người đàn ông vội vàng lấy móc câu ra kéo. Cuối cùng, trước khi hải cẩu chìm hẳn, anh đã túm được chiếc đuôi của nó. Con hải cẩu này ước chừng nặng hơn 100 cân. Thịt hải cẩu mềm, béo và mịn, ăn rất vào miệng, là nguồn năng lượng cực kỳ quan trọng ở Bắc Cực. Không chỉ riêng người Inuit mới ăn sống thịt hải cẩu, những cộng đồng khác sinh sống tại đây cũng làm điều tương tự, bởi họ cần hấp thụ trực tiếp năng lượng và các loại vitamin. Không dừng lại ở đó, cá voi cũng là mục tiêu săn bắt của họ. Mỗi khi đến mùa cá voi di cư, các thợ săn lại cầm lao tuần tra trên mặt biển. Chỉ cần phát hiện bóng dáng cá voi, hàng loạt thuyền nhỏ sẽ lập tức lao tới. Cá voi di chuyển chậm chạp, rất dễ bị những chiếc xuồng máy đuổi kịp. Ngay sau đó, thợ săn liên tiếp phóng những cây lao trong tay. Những chiếc lao có ngạnh sẽ ghim chặt vào lớp da dày của cá voi, còn các phao nổi phía sau vừa tạo lực cản, vừa giúp thợ săn không đánh mất mục tiêu. Mỗi thợ săn phóng một cây lao, lại thả theo một chiếc phao. Con cá voi kéo theo hàng loạt phao, hoảng loạn bỏ chạy. Nhưng lao của người Inuit cứ nối tiếp nhau cắm vào thân nó. Chẳng mấy chốc đã có tới hàng chục cây lao ghim chặt. Con cá voi kiệt sức, hoàn toàn không còn khả năng chống cự. Khi sự sống rời bỏ cơ thể, nó bắt đầu chìm dần xuống. Để tránh xác cá voi mắc kẹt dưới đáy biển, các thợ săn buộc toàn bộ thuyền lại với nhau. Chỉ có như vậy mới kéo được cá voi lên mặt nước, bởi mỗi con cá voi nặng tới hàng chục tấn. Để kéo được con cá voi khổng lồ này lên khỏi mặt nước là chuyện không hề dễ. Hơn chục thợ săn phải vật lộn suốt hơn 2 tiếng đồng hồ, con cá voi mới dần dần nổi lên mặt biển. Do trọng lượng của nó quá khủng khiếp, họ buộc phải nối toàn bộ thuyền lại với nhau mới có thể kéo xác cá voi về sát bờ. Trên bờ, người dân trong làng đã chuẩn bị sẵn máy kéo. Nhờ sức mạnh của máy móc, họ kéo con cá voi khổng lồ lên bãi cát. Có thể thấy trên lưng cá voi chằng chịt dây và lao săn. Tiếp theo, cả làng sẽ tiến hành xẻ thịt ngay tại chỗ. Tất cả mọi người đều tham gia giúp sức, mỗi gia đình đều sẽ được chia một phần thịt cá voi. Đây không chỉ là một nghi thức mà còn là cách họ duy trì cuộc sống giữa cái lạnh khắc nghiệt của Bắc Cực. Họ không thể trồng trọt để tự nuôi sống bản thân. Suốt hàng nghìn năm qua, tổ tiên của họ đã dựa vào săn bắn để sinh tồn nơi vùng đất băng giá này. Dù xã hội hiện đại đã thay đổi rất nhiều, nhưng lối sống săn bắt ấy vẫn luôn được họ gìn giữ cho đến ngày nay.